All right. So we'll just start with some simple stuff. What is your name and when were you born? Anh tên gì cho biết anh tên gì và anh sinh ở đâu? Tôi tên là Nguyễn Thanh Vân, sinh ở tại Bạc Liêu, Việt Nam. He born in the south of the Vietnamese. So can you tell me a little bit about your childhood and what it was like growing up at that time? Anh có thể cho biết thời niên thiếu anh làm gì? Thời niên thiếu thì tôi đi học thôi. When he was young, he just a student. And what part of Vietnam was he in? Ở Việt Nam, miền Nam đó, ở cái vùng nào? Ở vùng sát miền Nam, gần Cà Mau. At the end of the country is down the end of it, which is called Cà Mau. Cà Mau. Did you live there until adulthood or did you move around? Anh ở đó cho đến khi lớn hay là anh có đi nơi nào khác? Tôi ở đó tới năm 14 tuổi thì tôi lên Sài Gòn học. He lived there till he 14, then they moved to Saigon City. Okay. What was it like moving from that area to the big city of Saigon? Anh có thấy sự khác biệt như thế nào giữa thời gian anh còn ở dưới quê Cà Mau mà khi anh dọn lên Sài Gòn? Anh cảm thấy như thế nào hay là vẫn không suy nghĩ tới vì anh còn quá trẻ? Có thấy chứ, là ở cái vùng Bạc Liêu, Cà Mau đó thì là cái vùng quê, cái con người nó hiền hòa chất phác. Nhưng mà khi lên Sài Gòn đó thì là nó có nhiều những cái công việc và đồng thời nó cũng có nhiều cái sự thay đổi về tính tình của cái người bản xứ. There is a difference between when he in the countryside, which is down south. The people there are more friendly and peaceful. Till he moved to capital Saigon, there is a lot of different because the people there is they more aggressive for living. Yeah. So that is a lot of different between the people out way in the country, you know, and then people in the city. That two type of person, which is same the Vietnamese but they're different. Right. And what year did you move to Saigon? Anh đến Sài Gòn năm nào? Năm 1955. 1955. Okay. At that time, were you witness to some of the things going on in the Buddhist community within Saigon? Vào thời gian anh đến Sài Gòn, anh có thấy giữa tôn giáo về đấu tranh về tôn giáo đó Sài Gòn không? Thì lúc đó thì tôi thấy là cái Phật giáo thì họ đấu tranh, nhưng mà thật sự thì nó bên trong nó có cái sự điều khiển của cộng sản Bắc Việt. There is the protest in the Buddhist at that time. There he also mentioned there is have a connect between the south and the north. The Communist Party had involved in it. Was your family Buddhist or perhaps Catholic or something else? Gia đình anh về tôn giáo gì? Gia đình của tôi thì Phật giáo. Their family in the Buddhist religious. What were your thoughts on the way that President Diem handled the Buddhists at the time when you were growing up? Anh nghĩ thế nào về ông Ngô Đình Diệm, ông điều khiển dân tộc trong cái thế hệ của thời Buddhist, thời tôn giáo như thế, cảm giác như thế nào? Tôi ra trường sĩ quan trong thời gian ông Ngô Đình Diệm còn đang tại chức, tức là tôi ra trường năm 60 cho đến 63 thì ông Diệm mới bị lật đổ. Thì trong cái thời đại của ông Diệm đó, đất nước Việt Nam, Nam Việt Nam rất là yên bình, cái đời sống rất là tốt đẹp, và ông ta là một người rất là sáng suốt và một người có tài để mà điều khiển quốc gia. He joined the army in 1960, which is he graduated from the 60. Wow. And during that under regime Ngô Đình Diệm, that is peaceful, and Ngô Đình Diệm, he's according to him, he's a very smart person and love and care for the country at the time. Okay, very interesting take.
So, did you believe that the measures he took with not wanting to fly the Buddhist flag were in line with your beliefs at the time, or were you a little bit bothered by the protesting? Anh cảm nhận khi lúc ông Ngô Đình Diệm ông điều khiển cái chiến lược của người đấu tranh về cho tôn giáo đó, có phải đó là một cái ý nghĩa đúng không đối với so với anh suy nghĩ? Tức là thời ông Diệm đó thì Phật giáo hay là Công giáo hay là các cái tôn giáo khác đều bình đẳng như nhau. Chỉ có một thời gian sau cùng thì ông anh của ông Ngô Đình Diệm đó, tức là ông đức cha Ngô Đình Thục á, thì ông ta hơi lợi dụng cái quyền hạn của người em. Mà khi ông ta ra Huế đó, ông ta ra lệnh là treo cờ Công giáo ngang với cờ Việt Nam Cộng Hòa. Trong khi đó thì cái lệnh là của Phật giáo á, cái lệnh là cho tất cả các cái đạo giáo đó là cái cờ của đạo giáo nó không có treo ngang với cái cờ của quốc gia. Thì bên đạo giáo người ta tuân thành như vậy. Yeah. At the time they protest and all that, Ngô Đình Diệm had his youngest, người em trẻ phải không? Người em già chứ, anh cả. Người anh, his older brother is take advantage of the power of his younger brother. Right. So his name is Ngô Đình Thục. Ngô Đình Thục. He traveled to Huế, which is the middle of the country, and he take advantage of his brother power. He have the flag, the Catholic flag, Yeah. even with the national flag. Yeah. So that make insult some people. But according to Ngô Đình Diệm is he order all the flag be under the national flag. So, what made you want to join the military? Ý tưởng nào mà làm cho anh đi vô quân đội? Sau khi đất nước Việt Nam chia đôi thì chúng tôi đã hiểu được là miền Bắc là do chế độ Cộng sản muốn xâm chiếm miền Nam, để mà từ miền Nam xâm chiếm xuống với Mã Lai qua Thái Lan hay là bên Phi Luật Tân. Vì vậy cho nên tôi nghe lời kêu gọi của Tổng thống Ngô Đình Diệm, tôi đã tình nguyện đi vào lớp sĩ quan ở Thủ Đức. He joined the army because at the time they divided the country in half, which is the north and the south. And according to his knowledge, he think the communist regime had created a path to the Southeast Asian. They thought they were going to take over the Southeast Asian, which is all the Philippines and all the other countries. So according to him, he said because that information has spread out, so people who love the country, they will protect it under the freedom and the religious freedom And freedom of speech. And, news and all that. Can you walk me through your military career prior to the American entry into the war? What was going on in your life during maybe the Battle of Ap-Bac, and what was going on in your life at the time of the assassination of Diem? Anh có thể mô tả những cái hình ảnh khi cái đời sống anh trong quân ngũ và thời gian anh chiến đấu đó cho đến khi ông Ngô Đình Diệm bị ám sát như thế nào? Thì khi mà tôi ra trường á, vào tháng 4 năm 1960 thì tôi làm trung đội trưởng, trung đội chiến đấu. When he graduated from military school in năm 60 ha? 1960. In 1960, April 1960, and he is the commander of the division. Which division? Sư đoàn 23 bộ binh. Under division of 23 of Infantry. Okay. Thì tôi đi chiến đấu ở cái vùng cao nguyên.
Thì thật sự ra cái đời sống thời đó đó, thì với một sĩ quan như cấp chuẩn quý như tôi đó, mới ra trường đó, thì số tiền nó quá dư dả đối với một sĩ quan. Mà lúc đó tôi đã có gia đình rồi thì ăn uống nữa là rất dư dả, vì cái đời sống kinh tế rất là tốt. When he graduated out the academy, then the division he served is up in the mountain area. In between Laos and the South Vietnam. I Corps or Second Corps? Like the Second Corps. Second. Okay. Pleiku. Pleiku. Okay. Right. So and at the time, the economy there is great, which is the military paying him is more than what he needs. Because it's living so low, so he has a good life in the doing that. In the early 60s. Okay. And what happened after Diem was assassinated? Sau khi ông Diệm bị lật đổ đó, như thế nào? Với nhau, người này đảo tránh người kia đảo tránh người nọ, cho nên cái đất nước càng lúc Việt Cộng càng xâm nhập nhiều, và cái nền kinh tế càng lúc càng nghĩa là thấp kịch, nghĩa là làm cái đời sống nó càng lúc càng khó khăn. Yeah. After the assassinate Ngô Đình Diệm, most of the general and high-ranking officer, they fight each other and they try to get a position, you know. Mm-hmm. And the North had take advantage of that, so they involved in those areas and make a life tougher. Mm-hmm. And the economy going bad, and life people is go through a lot of hard time. Mm-hmm. Because you were a supporter of Diem, did you face any kind of political backlash? Như vậy anh là người ủng hộ cho ông Diệm khi ông Diệm đảo chánh rồi về chính trị, anh có bị trở ngại gì cho anh không? Tôi chỉ ủng hộ trong lòng thôi, chứ còn không có ra ngoài mặt. He believed in him just in his heart. Mm-hmm. He not fight for between the those general and other commanders. Right. Was your general trying to get a top position at that time? Người lãnh đạo của anh lúc đó có muốn thành một người sau khi đảo chánh, ông ta có muốn trở thành một người lãnh đạo không? Về quốc gia không? Dạ không. Cái binh chủng của tôi là binh chủng biệt động quân, cho nên cái người lãnh đạo đó, cái cấp của nó nhỏ, nó không có, nó chỉ có tới đại tá thôi. Đó, và tới trung tướng thôi, chứ còn không có cái ý đồ đó. And his commander is the higher rank is general. Brigadier General. So he doesn't have the thought or the thinking about over the high rank to control all that stuff. But, okay. He didn't. When Diem was assassinated, were you in Pleiku? Hồi ông Diệm đảo chánh anh ở ngoài Pleiku. Hồi ông Diệm đảo chánh thì tôi ở Dục Mỹ, Nha Trang. When the assassinate Ngô Đình Diệm, his division in Nha Trang. Nha Trang. Okay. And right after the assassination, was there an uptick in Viet Cong activity? Ngay sau khi đảo chánh, Việt Cộng có nghĩa là cộng sản đó, họ có tràn ngập vô không? Cái lúc đó thì chỉ là họ xâm nhập từ miền Bắc vào miền Nam thôi, chứ còn chưa có xâm nhập vào thành phố. Cho đến năm 1968 thì nó mới là xâm nhập vào rất nhiều thành phố. After the assassination Ngô Đình Diệm, there is the track for the North, which is communist. The Ho Chi Minh Trail. Ho Chi Minh Trail. They're beginning to involve, but there is no a flood of troops or other coming in till 1968. Right. What was the first
encounter you ever had with combat in the Vietnam War? Trong thời gian anh chiến đấu nào mà lớn nhất ở Việt Nam? Đó là năm 1972. In 1972. Oh, okay. Lúc đó thì tôi làm đại úy tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 88 biệt động quân. He is the captain of biệt động quân, tiểu đoàn biệt động quân. Ranger, yeah. Okay. Thì trong năm 72 đó thì hai tiểu đoàn cộng sản, 6 đại đội cùng với 6 đại đội biệt lập và 6 đại đội pháo nó tấn công tôi, vì lúc đó tôi đóng ở cái tiền đồn Đắc Pách. Đó là năm 1972. In 1972 he was a captain to protecting the country Đắc Pách. Yeah, and there is 2 divisions of communists, which is the north, and 6 other. The Southern Communists, the Viet Cong, were also helping. The north. Right, but you were saying 6 others. Which is 2 divisions, and 6 other not a large amount of the people, Right. but a group of people. So they attacked him in different area in that place. That's the first time he ever saw combat? Đó là lần đầu tiên anh chiến đấu. Không, tôi chiến đấu rất nhiều trận, nhưng mà cái trận đó mới là cái trận đặc biệt. He fight a lot of different combat, but that's the biggest. Oh, the biggest. Okay. I was wondering the first time, even if it's tiny, just like he got shot at the first time. Em muốn biết khi anh chiến đấu lần đầu tiên á, giữa anh đụng độ với cộng sản á, lần đầu tiên á, tuy rằng nó nhỏ nhưng anh cảm giác như thế nào? Thì lúc đụng lần đầu tiên đó thì lúc đó là thời của ông Diệm, cho nên cái Việt Cộng nó rất còn yếu. Cho nên khi mình đụng trận với nó đó thì là mình luôn luôn chiến thắng và thấy rằng là mình rất là sung sướng. The first combat with the communists, which is a small group, and there are not too many of the North have coming in, so mostly he won the fight. Okay. So he feel great for after the winning. Right. What year was that? His first? Năm nào vậy anh? Năm 1960 khi mà tôi ra trường đó. 1960 after he graduated. Oh, the same year. Okay. Wow. Okay. Was your unit paired with some military advisors from the United States, or were you working with the Australians? Trong thời gian 60, Yeah. anh có được lãnh đạo của người Hoa Kỳ hướng dẫn không, hay là người Úc? Có cố vấn người Hoa Kỳ. The advisor from America. Okay. Did you personally ever talk with them, or was it always the people above you talk to them? Anh có gặp những người cố vấn đó, người Mỹ không, hay là những chỉ huy của anh gặp những cố vấn Mỹ? Tức là trực tiếp, cố vấn trực tiếp. The advisor direct between him and the advisor. What was your first impression when you met an American for the first time? Anh suy nghĩ như thế nào về khi lần đầu tiên anh gặp người Mỹ? Thì chúng tôi rất là kính phục cái tư cách sĩ quan, tư cách binh sĩ của quân đội Hoa Kỳ. He impressed when he first met the advisor from America. Okay. Was he taller than most of the other people? Người Mỹ lúc đó anh gặp đó là họ lớn con và cao hơn người Việt Nam mình. Yes. Okay. What was it about him that impressed you? Anh ngạc nhiên về người Mỹ như thế nào? Thật sự thì không có gì ngạc nhiên. He doesn't have much expression surprise. Okay, I see. So after 1960, when you had your first encounter, were you at all scared when you were in the combat, or did fear sort of not really overcome you? Lần đánh trận lần đầu tiên anh có cảm giác sợ không? Thật ra thì lần đầu tiên mà đánh trận đó thì
không có sợ sệt, nhưng mà cũng không có biết gì hết, không có điều động gì được hết, bởi vì nó là lần đầu tiên, nó hơi nó là cái mình hơi Thiếu kinh nghiệm. thiếu kinh nghiệm. The first fight he has is there is nothing too afraid, but he had no experience doing the fighting. But because you know, when you graduate out of the military, they train Yes. you, but there is no real action. Right. So there it is. So he kind of, you know, he tackle as he goes. Right. In the early years, so between 1960 and 1965, what kind of gun were you using? Were you using M14 or M1 Grand, or did you end up getting a M16 before 65, or when did that happen? Thời gian 60 tới 65 anh dùng những khẩu súng của gì? Thì lúc mà tôi vào trường tôi học á, thì đã là học cái súng Garand M11. Garand. Garand. Okay, okay. Wow. Rồi thì với Thompson, với Carbine, toàn là súng Mỹ. Vì súng Pháp thì đã không còn dùng nữa. He doing the training in the school. They trained him with the long. The M1 Grand. M1 Grand and Karen and all the. You know, The old World War II stuff. Yeah, that's right. There's the old army. The Thompson submachine gun. Right, correct. Thompson. Right. And what did you carry when you were out in the field? Khi anh ra ngoài chiến trường, anh mang súng gì? Súng côn. I have a handgun. Oh, okay. Oh, because you were an officer, you didn't carry a long gun? Có như vậy anh là vì anh là sĩ quan, anh không có mang cái súng dài, súng. Yeah. Oh, okay. Yes. Okay, so was it a M1911? You want a handgun? Yeah, what kind of handgun was it? Cái súng tay là loại súng gì anh? Súng con hay là 45. Côn 45. Colt. Colt. 45. Oh, Colt 45. Yeah, okay. Interesting. Did some officers choose to carry revolvers? Có những người sĩ quan muốn họ chọn những cái loại súng tay hay là không, thì cái đó là cái nghĩa là mình nắm cái chức vụ đó thì mình có cái phát cái súng đó vậy thôi. Ai cũng vậy. As an officer, everybody had a Colt 45. Okay. Awesome. So moving forward to the American entry, how did things change in 1965 when America put boots on the ground in your area of Second Corps? Cái khác biệt giữa thời gian năm 1965 sắp trở lại, sắp tới 75 đó, quân đội Mỹ đã vào Việt Nam, thì anh cảm thấy như thế nào? Thì khi mà quân đội Mỹ vào Việt Nam đó thì cái cuộc chiến nó đỡ hơn. Vì lúc đó là Việt Cộng đã xâm nhập rất nhiều vào rồi, thì lúc đó là cần là quân đội Mỹ cũng như là các quân đội đồng minh như là Thái Lan, như là Korea đó, để mà cùng chiến đấu. When the American troops have foot under the ground in Vietnam, which is better for the regime of the South Vietnam, because at the time there is a lot of North already in the South, and also they have different other countries such as Korean and Thailand and other Australian. I think they involved too. So which is a fight for the American way with the freedom. Right. And so, did you have easier time when the Americans arrived, or did they try and push you to do more? Khi mà quân đội Mỹ đi vào Việt Nam trong chiến trường Việt Nam rồi, họ có bắt buộc anh chiến đấu hơn hay là dễ dàng hơn cho anh? Thì vẫn chiến đấu bình thường thế thôi. Bởi vì luôn luôn thì có cố vấn Mỹ đi song hành đi chung với mình, thì mình vẫn chiến đấu. Rồi nhờ họ, ví dụ như là kêu trực thăng tản thương hay là tiếp tế gì đó thì có cái cố vấn thôi, còn đánh giặc thì luôn luôn là mình chủ động. When the American people have come in the advice on his division, the fighting with the North mostly
the Vietnamese people fight, but they got an advisor with him, and they always be easy to get help, get support, search food and supply and medical, or however, because the communication, the American people is very easier than the other Vietnamese. Did you ever carry a radio, or did you just have a radio man with you? Anh có bao giờ mang cái cái máy thông tin đó, hay là người lính của anh hay? Có cái đó là có người lính mang, có cái người lính họ mang. There is the soldier who carried that radio for him. A private? Yeah, the private soldier. Okay, okay. Did you learn a few basic English phrases so that you could call in artillery or airstrikes at the time, or did you have someone translate it for you over the radio? Anh có hiểu được một ít về tiếng Anh không? Trong khi anh kêu dùng radio để gọi truyền thông qua giúp anh về ủng hộ về như là máy bay hay là pháo binh không? Hay là người Mỹ kêu? Tức là tôi có nói chuyện được với người Anh, cũng như tôi điều khiển máy bay bỏ bom giúp trong lúc mà đụng trận thì tôi có tiếng Anh. Nhưng mà khi mà tôi đi học cải tạo đó thì tôi bệnh nặng quá rồi thì coi như tôi chết. Nhưng mà rồi tỉnh dậy và lúc đó tôi không còn nhớ tôi là ai hết, nhà cửa con cái tôi không nói gì hết. Rồi lần hồi tôi mới phục hồi lại trí nhớ. Đó, cho nên bây giờ tiếng Anh thì tôi cũng không còn như hồi xưa. He has learned English as an officer during the war, and he knew a lot of English, and also he can communicate through the radio in order to get airplane bombing or cannon or however division. But because after the war, he be a political prisoner. So they have locked him up. So he's sick, and he had very ill, and he almost lost his memory. So he take time to recover what the illness he caught. Right. So he forgot a lot of English and also a lot of people around him, and also his family. Wow. So take a long time, many years ago, still not recovered. While we're still on the topic of the mid-60s, were you involved in a lot of search and destroy operations where you would go into villages and check to see if people were part of the Viet Cong, or was your job perhaps more to protect a city or a large area in a defensive way? Thời gian chiến đấu đó, anh là người sĩ quan chỉ huy. Anh có đi vô những cái làng để anh giúp những người bảo vệ những cái làng đó, hay là anh một cái chỉ thị nào khác hơn nữa không? Bảo vệ cho những cái làng đó thì do địa phương quân, còn chúng tôi là biệt động quân thì là từ trên trực thăng nhảy xuống, tức là có Việt Cộng rồi thì nhảy xuống rồi cùng cận chiến với nó, xong rồi thì là ai chết ai sống gì đó trực thăng mới chở đi về, và chúng tôi lại lên trực thăng lại nhảy xa xuống một cái địa điểm khác, địa điểm mới, chứ không có coi bảo vệ gì rồi, không có trong làng xóm nào hết. Okay. His division is only a fighter. He doesn't have the protecting the people in the cities, the city or outside the limit. They had the different hamlets, right? Yeah, right. They got different group people who doing that. His division only fight wherever the communist area, wherever they call in the special force, or that's what he is. Did you ever have to go into any of the tunnels that the Viet Cong dug? Anh có bao giờ vô những cái hầm bí mật của Việt Cộng nó đào không? Có chứ, có, nhưng mà những cái hầm nhỏ thôi, chứ còn không có những cái hầm lớn thì không có tới. Yeah, he did. He see a lot of those tunnel, but it wasn't a large one. It's a small one out, area he fight. Okay. But do they normally send the lower ranking people into the tunnels, or do officers sometimes go in there with their 45 and a flashlight? Khi mà anh tìm được cái đường hầm đó, anh là những người đi vào đó để kiểm soát, hay là anh cho người lính anh đi vào đó?
Những cái hầm mà chúng tôi tìm được đó nó chỉ là những cái hầm cá nhân thôi, tức là Việt Cộng nó chui ở dưới, nó trốn ở dưới, rồi nó mới thọt cái cây tre lên, đục lỗ cây ấy lên để nó thở. Thì khi mà khám phá được rồi đó, thì kêu nó lên, nó không lên thì mình quăng cái trái lựu đạn khói xuống, thì cái khói làm cho nó chịu không nổi thì nó đầu hàng. When they found the tunnel, mostly a hiding area for the soldier of the north. So when he found it, the tunnel they had hiding, they first he called for them to come up, giving up. If some of those not giving up, they won't coming up. Because the reason he found it because they had the vent, which they can breathe. Yes. So if they're not giving up, they're not coming up. So they do the hanging A, smoke hanging A. So when smoke come in, they can't breathe. They can't breathe, so they got to come out. Okay. And did your unit capture a lot of people who surrendered, or did a lot of them fight to the death? Cái tiểu đoàn hay là cái của anh đó là khi bắt được những người đó, anh bắt giữ hay là họ chiến đấu đến khi họ chết? Sau khi bắt họ rồi thì trói họ lại, xong rồi kêu trực thăng chở họ về cái nơi điều khiển, cái nơi mà lấy khai, tức là phòng 2 đó, của sư đoàn. After they capture them and they have lift them to the area where they what they call it thing, question them. And they interrogate them. Interrogate to where they and what they do and how they, well, they, you know, it's a question and to find out where the other at. Right. So that's what it was. Right. Did they ever defect and join the ARVN in your experience? Did the communists ever change sides that you saw? Thời gian chiến tranh anh có thấy người cộng sản đầu hàng không? Từ bỏ cộng sản mà đi qua quốc gia. Tức là có gặp chiêu hồi, chứ không phải là đầu hàng, chiêu hồi. Tức là trong cái trận 72 đó, tôi bị bao vây 57 ngày đêm. Đó, thì ngay cái ngày đầu á thì họ tấn công tôi đó, thì họ chết 123 xác. Thì trong đó có 3 anh bỏ súng đầu hàng, chiêu hồi. Chiêu hồi. In 1972 there's the long fight with his division. 57 ngày đêm. 57 days and nights. Wow. So a lot of North have been died, and there was 3 people. North, 3 people. Who give up. They switched sides. Actually, they not switch sides. They surrender. They surrender. Okay. And then they want to go to the south. Oh, okay. And so did they have a program to try to integrate those people who surrendered, or were they just kept in a prison? Nếu mà người đầu hàng hay là anh bắt được thì đi về, họ có những cái chương trình để huấn luyện họ lại hay là dạy dỗ họ để cho họ trở về miền Nam không? Có, tức là những cái người đó gọi là chiêu hồi đó, yeah. Thì là đưa về cái chiêu hồi, thì họ dạy dỗ, họ đã đấu tranh tư tưởng với họ để cho họ hiểu biết về cái chánh thể của Việt Nam Cộng Hòa, xong rồi cho họ sống một cách thường dân. There is the facility who in North or they fight from the other side. If you surrender, then they train, and also they do in the security. They train them, you know, a real life, what the fact, and then what they fight for, and the reason, and all that other stuff. So tell them what the freedom is, and tell them what's a life in the free world. Okay. So they work with them till they understand, and they turn them loose to society. Right. In your whole military career, did you end up, would you say, fighting more people who were actually from the North, or were they mostly people who were from the South, but they still ideologically sided with the communists? Trong thời gian anh trong quân ngũ, anh chiến đấu ở phần đông là dưới miền Bắc hay là
chiến đấu một thời gian với những du kích, những người mà có tư tưởng với cộng sản trong miền Nam? Bởi vì cái binh chủng của tôi là cái binh chủng đánh với thẳng với cộng sản miền Bắc, tức là tiểu đoàn này đánh với tiểu đoàn kia, đó. Chứ còn về du kích thì không có, du kích thì có địa phương quân. His division is fight direct mostly with the North Army. So the professional soldiers. Right. So the North Vietnamese Army. North Vietnamese. Yeah. Not to be confused with the National Liberation Front. But those they got different local army. They take care of all that. Yeah. In English, we call the local ones. We call them the National Liberation Front, right. or Correct. Viet Cong sometimes. Viet Cong, right. Yeah. In 1968, what was going on with your division during the Tet Offensive? Năm 1968, cái division của anh chiến đấu như thế nào với? Cái may mắn của tôi đó là năm 1968 đó thì tôi đã ở trong cái trung tâm huấn luyện biệt động quân. Yeah. Thành ra không có đi tác chiến. In 1968, which is during the Tet, he in training with the division ranger. He doesn't during the time he training, so he didn't have involved with the doing that Tet. Right. So by the time his training was over, the combat had wind down in his area. Trong thời gian anh huấn luyện đó thì Tết đó thì cộng sản đi vào miền Nam đó, Tết năm 68 đó. Khi mà anh huấn luyện xong thì chiến đấu của năm 68 đã coi như là kết thúc, phải không? Đúng rồi. Tới cuối năm 68 thì tôi lại đi ra nắm đại đội trưởng biệt động quân chiến đấu nữa. Có nghĩa là lúc đó là anh đại quý. Đại quý. Yeah. After he trained in doing the Tet, when he graduated from a special training, where he become a captain, that where he held a higher rank, so he have his special force it go fight again outside that area. How long does the training last to become a ranger? Thời gian huấn luyện bao lâu trong anh trở thành nữ quân lục chiến? Tức là huấn luyện biệt động quân cái gì? Dạ, biệt động quân. Dạ. Thì cũng may mắn là tôi ở huấn luyện, tôi ra trường năm 60. Dạ. Thì tới 62 thì tôi được chuyển về trung tâm huấn luyện cho tới 68. And he graduated from 60 to 62, and they have moved him to a training center. He's a trainer, and from 62 to 68, that was he. That's a long time. So it wasn't until 1972 that you got called back out to the field, or are you saying that you finished the training in 1968 and then you went back out into the field? Yeah, right at the end of 68, and he come back out of the field. He okay. A special training force. Okay. Were you involved in any of those kind of famous battles for those hills where people would go up the hill and then they'd lose the hill and then go back up the hill? Anh có ở trong cái thế mà thời chiến tranh nó giữa như mình kêu là chiến đấu là trên núi và xuống núi không? Ở trên những vùng cao nguyên. Tức là cái đơn vị biệt động quân đó là chiến đấu giữa rừng, núi, sình lầy. And his Ranger Special Force, they fight hill, mountain, mud, water, all the way. So let's go forward to that battle you keep mentioning in 1972. Was this the part of the Easter Offensive campaign launched by the North, where they sent a lot of artillery and tanks down into the South, or is this a different event? Hồi năm 1972, anh chiến đấu với tại những khu vực mà ở ngoài Hà Nội đi tấn công vô đó, là anh là những người họ rất lớn, hay là có một quân đội nào khác nữa không? Không, chỉ có Bắc Việt thôi. Bắc Việt nó tấn công tôi. Không, có nghĩa là em hỏi là có nghĩa là giữa cái sư đoàn hay là cái trung đoàn của anh á, ngoài trung đoàn của anh, biệt động quân của anh á, còn cái binh chủng nào gần bên đó không? Không, chỉ có biệt động quân của tôi thôi.
during the North has follow aggressive to the South. There is only his division fight with the North Ranger. Right, and at this point, the Americans were not helping you. Trong thời gian đó có người Mỹ giúp, quân đội Mỹ giúp anh không? Quân đội Mỹ giúp cho tới năm 1971 thôi. Yeah. Rồi sau 71 thì họ đã rút về nước hết rồi. Tôi nghĩ là không có cố vấn. Không còn cố vấn, không gì hết. The American soldiers have withdrawn in 1971. Yeah. During the war fighting with the North in 1972, there is no American soldier In his section. In his Because they didn't officially finish withdrawing until 73. No, only advisor. Right, right. Special force, not in his division. Okay. Yeah, it's a fight, and him and his soldier fight only. There is no American involved. Okay, okay. And what time of the year was this battle that lasted 23 days? What month was it? Cái trận đấu mà anh chiến đấu đó thời gian là hình như 57 ngày nãy anh 57 ngày đêm. 57 days. 57 days. Yeah, Oh wow. Hồi tháng mấy anh có nhớ không? Từ tháng 3 cho tới tháng 6. The 57 day he fight in 1972 is from March to June. Okay. Okay. Wow. That's a long time in a very hot part of Vietnam too. So were you guys normally inserted by helicopter, or did you walk to the places? Những chiến trận đó anh là những người được máy bay trực thăng thả xuống, hay là anh đi bộ vào trong vùng trong đó? Tức là lúc đó tôi đóng cái đồn biên giới, tức cái trại Đắc Bách đó là của người Mỹ, để mà đóng đó trận đứng cộng sản Bắc Việt từ miền Bắc vào. Bây giờ người Mỹ rút hết rồi, thành ra cái tiểu đoàn tôi tới đóng đó, thì khi đóng ở đó thì mới bị nó bao vây. In 1972, which is the post, the American post there withdraw. So that's the role which the North coming to the South. So his division took over the place where American Bill used to be. The army of American Bill used to be there. Okay. So now his special force took that place to protect in the South and stop the North to flood over the soldiers. So that was the big fight beginning. And this was at Nha Trang? Dak Pak. Okay. Kontum. Okay. I know where Kontum is. Did your food run low at that time, or were logistics very difficult to move around at the time, or what was the situation like that made this battle last for so long? Thời gian chiến đấu 57 ngày đó, thực phẩm cho những quân đội của binh chủng của anh dùng nó có đủ không, hay là có cách nào để anh di chuyển cho quân đội ở đó thời gian dài như vậy? Trong thời gian bị như vậy đó thì có máy bay thả dù thực phẩm xuống để mà dùng, nhưng mà bị nó bay cao quá đi, do đó mà có khi thì rơi vô trong trại, có khi thì lọt ở ngoài thì Việt Cộng ăn, lọt ở trong thì mình ăn vậy thôi. During that fight 57 day, there is a drop food, the parachute down. Okay. Which is some of those drop in the area they control, so they get food to provide to the soldier, and because the war so bad, the airplane can't be lower. Right. Some of them get shot up. Drop off the point. So they drop outside the area and the North, which the communists attacking it. No. So, some of those they got, and some of them the other side got it. Wow. Bad, ain't it? Yeah, absolutely helping the enemy. So as this fight went on, did you guys end up pushing them into Laos and Cambodia, or were you guys told to just stay inside Vietnam? Thời gian anh chiến đấu dài như vậy, anh có đánh đẩy cái miền Bắc, quân đội của miền Bắc trở ra khỏi khu đó, hay là qua Hạ Lào, hay là họ tấn công vào trong miền Nam? Không, cái đơn vị của tôi thì không gặp cái trường hợp đó, mà những đơn vị khác của Việt Đồng quân thì có đánh qua Cao Miên luôn.
His division only protecting the area he is, but he doesn't push them back to Laos. Okay. But some other division they did. Okay. His division only protect the area he's assigned to. Okay. After that battle, what kind of feelings did you have about your country? Did you feel like you guys still had hope to win the war, or were your feelings sort of sliding towards the idea that it might not be won? Thời gian anh chiến đấu vậy, anh có cảm nhận được cái sự thành công thắng trong chiến trường, hay là anh có suy nghĩ về miền Nam sẽ bị thua chiến tranh? Tức là luôn luôn là ở miền Nam mà đánh á, thì luôn luôn là rất là thắng, tức là luôn luôn là chiến thắng, bởi vì cái quân đội của miền Nam nó nhờ có phi cơ và thủy quân, thủy quân, Hải quân, cái hải quân đó. Yeah. Bởi vì mình được hai cái đơn vị đó nó độc lập. Yeah. Bắc Việt không có. Yeah. Bởi vì nó chui trong rừng nó đánh mà, do đó mà mình luôn luôn là mình được cái chiến thắng. In 1972, mostly the large fight, the South Vietnamese army won. Right. Because they had a special force. They got the Air Force. Right. They got the Navy. Right. So mostly they won during the war. Heavy fighting. Right. But was there any doubt at that point about being able to continue fighting that way, or were you still confident that you guys would win? Anh có tư tưởng như thế nào khi mà anh chiến đấu vậy? Anh luôn lúc nào cũng nghĩ mình sẽ chiến thắng trong những chiến trường giữa miền Nam và miền Bắc. Chúng tôi nghĩ là lúc nào cũng là nghĩ là mình chiến thắng, bởi vì cái quân đội của miền Nam đó rất là hùng dũng, rất là mạnh. Đó. Cho nên đến khi mà 30 tháng 4 75 đó thì chúng tôi quăng súng rồi đó thì là khóc. They believe in the war. They always thought they gonna win the war. Mm-hmm. Till 1975. Okay. The South have failed, so Mm-hmm. they have to kind of give up. Then they are upset and crying and regretting and different thought and different people. Right. What going up close to 1975, let's say in 1974, were you still confident that Vietnam would be okay, or were you getting worried that Vietnam might not be okay? Trong thời gian 1974, anh có tự tin mình sẽ thắng miền Bắc, hay là tự tin để chiến đấu cho chiến trường miền Nam Việt Nam? Bây giờ phải nói dài dòng một chút. Yeah. Tức là ông Mos Dayan. This will be a long story. Right. 1974. So there is the Paris Peace Accords. Yeah, well, of course. Yeah. So there'll be a long story. So he tell it. Tức là ông tướng Mos Dayan của Do Thái đi ra Hà Nội thăm. Sau khi thăm rồi ông tuyên bố là nếu muốn thắng Bắc Việt thì phải cho Bắc Việt thắng miền Nam. In 1974, the general of Israel have visited the north, Mm-hmm. and he said, which he declared, if you want to win the north, you get to be first. You got to lose the south. Mm. Then I guess he mean the fight would be different fight. Right. Đó là ông tướng có một mắt. That's the general in Israel. They had one eye. Right. Thì lúc đó thì chúng tôi căm thù cái ông Mos Dayan. Sau khi ông tướng, after the general had declared the word at you will lose. Yeah. So they on his division, the people most hate him because the way he declared. He gave up. But he didn't give up. He declared it. Oh. Because he not fight for the South. Right. And he not in the South. He from Israel. Right. Tức là cho rằng ông ta không có biết gì về cái tình hình chiến đấu ở miền Nam hết.
Also, they declared he just say without evidence, and he just say without knowledge how the South Vietnamese have been fighting with the North. Yeah. Đến khi mà người Mỹ rút quân đi và tất cả những cái chiến cụ mà để mà cho lại Việt Nam á, thì càng ngày càng ít đi. After the American had withdrawn, then they still fighting, but there is the military supply and ammunition, weapon and all that again shorter and shorter. Yeah. So cuối cùng đó thì cái tiểu đoàn tôi cũng đang hành quân ở trong rừng, nhưng mà chỉ được có 3 quả pháo binh 105 ly mỗi ngày. After the American military withdrawal, his division had fight in the jungle. They limited, very limited ammunition. He only got like 3 cannon, 105 meter, only 3 a day max. Cái tiểu đoàn, tiểu đoàn. Tức là tiểu đoàn của tôi từ ở Công Tum chạy về Sài Gòn. Đó. Nhưng mà dọc chạy như thế mà cũng không có Việt Cộng đeo đuổi đánh, không đụng gì Việt Cộng. His division had leave in Quantum to anh đi bộ hay đi xe? Đi bộ có, đi xe có. They mostly walk and transportation also, but limited to Saigon. And there is no on the road to Saigon, capital Saigon. There he not seeing any communists. Really? Yeah. Khi tới Sài Gòn nghe ông Dương Văn Minh tuyên bố đầu hàng thì lúc đó mới biết. When he reached the city of Saigon, then they replaced Thiệu, the president Thiệu. With Key? Dương Văn Minh. Oh, Dương Minh, yeah, big man. Declared, given up. Yeah. Then that time he know he lost. Right. Did you turn yourself into the communists, or did you try and hide from them as it was announced that the South had lost? Anh đầu hàng anh tự khai anh đầu hàng với cộng sản, hay là anh trốn cộng sản thời gian sau khi chiến trường chấm dứt? Sau khi mà Việt Cộng nó chiếm hết miền Nam rồi thì nó ra lệnh là sĩ quan cấp tá như tôi thì phải một ngày 15 tháng 6 thì mới trình diện để đi học tập cải tạo, còn những cấp quý thì cái thân thì trước đó. The end of the 75 days, they give him in June 15, which is a month and a half after, he have to turn himself in to the communists for re-education. Reeducation. Reeducation. Yeah.